đây quay từ trên cao nha các bạn. Các bạn ơi, quay cho các bạn xem nha. Đó, chỉ biết cách đằng kia đó các bạn. Thêm chiếc này nữa các bạn ơi. Quá đã luôn các bạn. Hai chiếc chạy chung mẫu, mẫu này rất là bự luôn các bạn. Đây, mình cho các bạn xem chiếc này thả nhạc nha các bạn. Quá đẹp luôn các bạn ơi. Khỏi chơi luôn. Đó lung lung bạn đó. Cái khúc đó hơi lúng đó các bạn. Đó các bạn, vậy là nó thấy rồi. Đó các bạn ơi, bơi các bạn, nó bơi ra đó, tài xế buông tay chạy luôn các bạn ơi. Quá dữ, quá lúng các bạn ơi, kìa các bạn nhìn kìa. Quá lúng các bạn ơi. Đó các bạn nhìn cái đường đất kìa, khỏi nói luôn các bạn ơi. Đó, quá trời lúng các bạn ơi. Xem cái chiếc này nha các bạn. Đây, cái chiếc này cũng lạng ra luôn, không dám lạng vô các bạn ơi. Quá luôn các bạn ơi. Bạn nhìn không đi luôn các bạn. Quá rồi, anh tỏi ăn khúc luôn bạn. Kìa, con gì kìa. Ê, chạy quá. Lắm bự. Đây bạn ơi. Chạy luôn. Thiết lên. Đó, thiết lên. Con thầy bói. Đó bay rồi. Đây bạn ơi, bây giờ mình đang cho các bạn xem bằng con Flycam Oppo A9 nha các bạn. Quay cảnh từ trên cao cho các bạn xem nha. Bạn thấy đã không các bạn? Cảnh rất là đẹp luôn. Tới cái chỗ lúng nè bạn ơi. Đó bạn nhìn bê kìa, máy bê các bạn ơi. Ô đập chuột. Đất chỗ này rất là lúng nha các bạn. Đó. Anh bắt đầu ve tới rồi để ve luôn rồi đẩy tới các bạn.
ếch bự rồi. Giờ nó lên cây. Wow, con ếch quá trời bự các bạn ơi. Đây, quay trở lại các bạn. Đó. Đúng rồi. Đây các bạn ơi, cảnh rất là đẹp luôn nha. Hai chiếc đẹp chạy đối đầu nhau nè bạn. Giữa đồng gồng mênh mông các bạn ơi. Đó, đồng gồng mênh mông luôn. Đó. Đây các bạn nhìn con ếch của anh này nè bạn. Rồi con ếch quá trời đẹp luôn, quá trời bự luôn. Đó, bạn thấy ếch không? Trắng tươi luôn bạn ơi. Quá đã bạn. Đây, quay lại với chỗ đẹp máy nha các bạn. Đó, bạn bơi nữa bạn ơi. Đúng nữa bạn ơi. Rất là đúng luôn, bắt ở đây. Đó, anh tài xế bơi đầu nữa bạn ơi, lái không ăn luôn bạn. Đó, đất này lúng khỏi chê luôn các bạn ơi. Rồi ngạn luôn các bạn. Đây, quay lại với con 70 đến nha các bạn. Đó, anh về cắm đầu bạn ơi. Có hơi gió các bạn thông cảm nha, tại cái mic mình nó quay ngược trên gió, gió thổi vô á các bạn. Đó, quá đẹp luôn các bạn ơi, cảnh này. Đây các bạn nhìn cảnh đồng ruộng nè các bạn. Đó. Tới chỗ đúng nè các bạn ơi. Đó. Quá đúng rồi. rất là lún luôn đất ở đây các bạn.
Các bạn thấy con là Lycam Oppo A9 của mình tuyệt vời không? Quay điệu nghề luôn các bạn ơi, nghiêng mọi góc kiểu. Để cho bạn xem đồng một lần nữa nha, rất là đẹp luôn.